Today is the day before the official Mid-Autumn Festival celebration. Ngày mai là Trung thu. So, happy Mid-Autumn Festival everyone. Xin chúc quý vị một mùa Trung thu vui vẻ. The Mid-Autumn Festival is a very Asian tradition. Đây là một cái truyền thống người Á Đông. Celebrated by the Chinese and the Vietnamese. Mà người Hoa với người Việt Nam làm lễ. Do other countries celebrate as well? Malaysia, no. Filipinos, no. Korean, no Korean today. Koreans, they don't celebrate this, do they or not? They do. Japanese, huh? We don't know. Korean do too. Since there's no one here but Vietnamese and Chinese, so we talk about the Chinese and Vietnamese. And Caucasians, of course. And Filipinos. Thank you. Glad you're all here. Actually, it's a rather the Vietnamese have a very cute tradition. Today is a day where we encourage our children, where the children go and have a lantern procession. The Chinese too or not? I think the Chinese too. Ngày là ngày mà mấy em bé dắt đèn trung thu đi nhiễu. And the tradition is that because the Vietnamese children are told to go in a procession with these lanterns. So when I was younger, I would have these lanterns, that folding lanterns, right? You remember those? And you put a candle inside, and you light a candle, and you go and in procession, okay, with your friends. Lúc trẻ là thầy nhớ là mà trăng đèn trung thu, cái đèn mà nó xếp á, kéo ra, xong rồi để cái đèn nến, xong rồi đi xung quanh. Ginny is here. Let's ask her, do Koreans celebrate the Mid-Autumn Festival? They do? Today is a holiday. Cool. Okay, now we know. The reason that the Vietnamese children are told, and I wasn't told this when I was younger, the reason for the tradition is that it's to show the way for Hou Yi. What's the name, the Chinese name for that? Cùi. Yeah, the guy in the moon. Hou Yi. Tại vì cái này là để cho dẫn đường cho ông Cùi nó trăng đó, bị lạc. See, Hou Yi is lost in the moon. Up in the moon, he doesn't know how to get back. So the Vietnamese children are taught compassion at a very young age. You see, so they taught to have a procession of lanterns to show that Hou Yi the way back to the earth. Thành ra lý do mà con nít người Việt Nam mà được dạy đi trăng đèn trung thu mà đi như vậy là để dẫn đường, chỉ đường cho Cùi biết đường mà về lại cái cõi nhân gian này. Okay? So the Vietnamese children are taught great compassion at a very early age. I don't know what happened to it when they get older. I certainly forgot about it until I met Buddhism. Rồi không biết là làm sao mà lớn rồi mấy cái người em bé Việt Nam bỗng nhiên sẽ quên hết rồi. Thầy chắc chắn thầy nhớ thầy quên đó. Cho đến khi mà gặp lại ngày tiến hóa mới bắt đầu học lại cái từ bi. Today I would like to relate to you the Vietnamese tradition where this is a day where the Vietnamese children are fed moon cakes and they have a good time and they have a joyous time together tonight. So that's what the Vietnamese do to spoil the children. Cái truyền thống người Việt Nam như vậy là hay lắm. Ngày này tối nay này cho mấy em đi chơi và chiều chuộng mấy em bé thương con.
And when I think about that tradition, I want to share with you something. Maybe I hope that you too would do it today, this special day. I remember this is the lesson I was taught from my grandmother. Thì cái này bài học mà thầy nhớ lại mà được bà nội bà dạy. Okay. My grandmother was a very poor and uneducated woman back then. She's long ago. Okay. Ngày trước bà cụ là bà thất học, không có hiểu biết gì nhiều, mà nghèo nữa. And the family is very poor. And so she was courted by my grandfather, ông nội đó. Supposedly he's very handsome. Ông nội đẹp trai lắm. I think he looks like me. Something. I mean, I'm tall. Let's not get digress here. Đừng lạc đường. Thì ông nội mấy cái cô bán hàng này. See, my grandmother was from a poor family. So she was helping out at a shop owner, and my grandfather was a teacher, a school teacher. Đó là ông nội để làm thầy giáo. And he caught eye of this young girl who was kind of cute, so he courted her, and he married her as his, I think, number one wife or something. And he later on had a few more wives. Okay. Which is the tradition, Vietnamese tradition, another good tradition we used to have as well. Those are the good old times. Well, men have a lot of responsibilities towards the family. Anyway, thì ông nội mấy cô trẻ này xinh, ông mấy cua mà cô gái này mê ông ấy. So they married, and my grandmother gave birth to my father, and my grandmother has a huge temper. Mà bà nội có cái tội là cái tính nóng vậy sợ, tính cộc vậy sợ. So my grandfather couldn't take her. Ông nội chịu ông nội. So my grandfather kicked her out. He showed her the door, and ông nội mới đuổi ra. And my grandmother, so she spent her entire life not remarrying, and she told me personally, she said that I have quite a few offers, but I did not take up on any of the offers because I wanted, according to the Vietnamese tradition, beliefs, that the mother have to save up all the virtues and the blessings so that she can give them to her son, to the males. And the father has to save all the virtues to save to the daughters. That's a Vietnamese tradition. Từ đời xưa đó, ông cụ, bà cụ đó, họ tin rằng là bà mẹ thì tích trữ cái công đức để mà cho con trai. Người cha thì tích trữ công đức để cho con gái. Okay? So she said, I was saving all my blessings, my loyalty to my husband, so that I can give that blessing, that virtue to my son. Thì nói là mẹ đó, gọi là bà nội đó, mẹ là tích trữ cái đức đó để cho về con trai, để cho cha con. And so they were very poor for a long time. They're starving actually. Nghèo lắm, nó nghèo hay sợ lắm, đói hay sợ lắm. So I grew up. When I was growing up, she adored me because for some reason she said that I resemble my father, my late father, like 2 drops of water. Hồi lúc mà trẻ đó, bà nội thương lắm, tại vì nó là giống như đúc như cha vậy đó. Cha con của bà giờ có vợ rồi, có gia đình rồi, tại bỏ bê bà, cái bà dồn cái tình thương là cho người cháu trai. So see, her own son has a wife and family now. So she redirected her love to her grandson in addition to her son. And bà chia cái tình thương cho con trai đi, cái cháu trai. But being the Vietnamese tradition, they believe that the firstborn is the most important son of the family. So she told me that officially
I would tell people that your number one born is I have the most love for the number one. Actually, let me tell you, you are number one in my heart. Và bà mới nói, this is my grandfather told me personally. She said, don't worry. Now you're older and you understand. Let me tell you, I haven't changed. I still love you, just like I used to love before. But now I have to tell people that I love number one because he's the most important in our family. It's our tradition. Thầy mới nói là mẹ thương con, mẹ không có đổi cái lòng, cái tình thương đâu. Bây giờ con lớn rồi, còn mẹ dạy cho con biết là mẹ vẫn thương con nhất. Trong cháu là mẹ thương cháu nhất. Nhưng đều với mọi người ấy, thì mẹ nói rằng mẹ thương cháu đích tôn nhất. Cái truyền thống của Việt Nam là như vậy. So you see, I was growing up being loved and not having to do anything to deserve it. Thì lúc mà thầy lúc trẻ lớn lên đó, được bà nội cưng một cách kỳ lạ lắm. She loved me, she adored me, and I didn't do anything to deserve it at all. Mình không cần làm gì hết, bà cũng như bà thương như vậy. Nó lạ dễ sợ. And when I came to this country had a work, went to school and graduated, and she later came to this country with the rest of the family when the country fell. Thì sau thầy lớn lên đi học ra trường đi làm việc thì bà nội bà theo gia đình đi di cư qua đây. And so my grandmother stayed with the family to do what? To take care of my father. Thì bà nội ở chung với ông bố để mà lo cho ông. So she would cook for the family to make sure they has food to eat. Thì mỗi ngày bà nấu cho gia đình ăn. And so I neglected her. Thành thầy bỏ bê bà. Because they were living in San Jose and I was living in Minnesota. Hồi đó gia đình ở San Jose thì thầy ở bên Minnesota. And you know, being very selfish and very self-absorbed young man, I was more concerned about my life and my career than worrying about an old woman who's I take for granted. Okay? And hồi đó thầy chỉ lo từ đam mê cái cuộc sống của mình, lo làm lụng với lo vui chơi. Đâu có thì giờ mà lo với bà nội mà bà già lẩm cẩm, lo làm cái gì? Tại vì bà thương mình rồi, mình đâu cần làm gì nữa, bà cũng thương rồi, đâu cần làm gì nữa. So I figured I didn't have to do much because she loved me already. You don't have to do anything, you know. And one day, she told my father and the family, and she said, I want to go pay a visit to my grandson, and my relative in Canada. Thì ngày kia bà báo cho đình biết, bà nói bà muốn đi thăm thằng cháu ở bên Minnesota với bà con bên Canada. So she went to Montreal and qua Canada thăm. So and then we flew back to Minnesota, rồi bay về lại Minnesota. And back then I was working as a programmer. Hồi đó thầy làm programmer. And I was living in a one-bedroom apartment, sống trong cái mướn cái apartment ở. So I had one couch, and so she came, and I remember going to work every day, and then going home to have lunch with her. Thì mỗi ngày đi làm, rồi buổi trưa thì về thăm bà. She stayed with me for like for 3 or 4 days. Thì ở với bà ở tới thăm 3-4 ngày. And buổi trưa về bà ăn trưa với bà cụ. And I would joke with her. Hồi đó mình về thầy kể chuyện khôi hài với bà cười. And I still remember this. Thầy nhớ, vẫn còn nhớ cái này. I was one time I was looking away, talking, and I was talking, and then she was listening on my left hand side. Thầy đang kể chuyện cho bà nghe, thì bà đang ngồi, bà hướng, bà nhìn cái ghế bên cạnh, bà nhìn thầy. So I suddenly turned over. Thầy nhìn qua. I saw this
adoring eyes. Okay? Thấy cái nhìn trìu mến dễ sợ. And I didn't make much back then, but I remember. Thầy mới không có để ý gì lắm, rồi sau này mới nhớ. And then a week later, she came back to San Jose, and my mother called and said that my grandmother is dying. Thì tuần sau, mẹ thấy mới gọi thầy. Báo chứ biết là bà nội bà sắp chết tới nơi rồi. And I remember how she looked at me. Thầy mới nhớ cái nhìn của bà. And that's what I understood the rest of my life. Thầy mới nhớ cái bảo bài dạy cho thầy là you can love someone unconditionally, even though that person does not deserve it. Thầy mới nhớ là cái tình thương mà bà cho người cháu là một cái tình thương nó vô điều kiện, mặc dù người cháu không xứng đáng gì hết. I can tell you my entire life I've done nothing to deserve it until the day she died. Thầy thành thật mà nói với quý vị là thầy hổ thẹn là cả đời thầy không làm cái gì xứng đáng để cho bà thương như vậy cho đến khi bà chết. And I still get emotional when I think about it because I want to share with you this story. I think there's one more time in this temple. Thầy muốn chia sẻ cái câu chuyện này lần thứ nhì ở đây. Because I'm hoping that you too, teachers and parents, can have that kind of love towards your children and grandchildren or your students. Để hy vọng là quý vị, những bậc cha mẹ mà có thương, dành cái tình thương cho con cháu, học trò mà nó vô điều kiện như vậy. And I know some of you is having a family reunion, and you said, I'm fed up with them. I'd rather spend time in the temple. Có người ta nói với thầy, nói là gia đình nó có mấy đứa con nó từ xa nó tới thăm họp gia đình, mà tôi thấy tôi chán quá, tôi không muốn ở tới nó, tôi chẳng thà tôi tới chùa, tôi sung sướng ở chùa hơn. She says, I'm so much happier at the temple. My children, too much nonsense. They're so self-absorbed. Con tôi đó, con cái tôi, con cháu tôi nó ích kỷ lắm, nó chỉ lo cho nó thôi. And I couldn't say anything, and that's why I didn't say anything until this morning, because I'm hoping that this person changes her mind and goes back to the family and look at her children and her grandchildren the way my grandma looked at me and says, I love you, regardless. Okay. Thành là thầy nói đó là hy vọng cho cái bà đệ tử này đổi ý, trở về gặp lại con cái mình, mà nhìn nó, mà bày tỏ cái lòng thương của mình vô điều kiện. Okay. I'm hoping that we make a tradition at this temple. Thầy hy vọng là đây là mình bắt đầu cái truyền thống that on Mid-Autumn Festival, cái mùa trung thu đó, mình nhắc lại, we remind ourselves to go home and look at our children, our loved ones. Nhắc lại về nhà, mình nhìn con cái mình,
những người thân yêu của mình. And just give them love. Mình cho tình thương cho họ. Don't ask for anything in return, just love. Mình chỉ tỏ cái lòng thương mình là đủ rồi. Okay? I saw that in the father's eye a couple months ago. Tôi thấy cái tình thương đó từ cái ánh mắt của người cha đã nhìn con trai 2 tháng trước đây. He's Caucasian, and so I think this love, unconditional love, is universal, and it's important to remind ourselves that it's important to reinforce that love and to give your love unconditionally. And that's what I wanted to share with you today. The lesson my grandmother taught me. Thành thầy ngày hôm nay thầy xin chia sẻ cái bài học đó mà thầy học từ bà nội của thầy. And an educated woman, một người không có học thức, a woman with huge temper when she was very old. Càng ngày càng già, càng nổi càng cục. Còn bà ác vậy sao? Bà rất là ác. Bà hung vậy sao? She's violent. She's very temperamental. And yet, when she loves, she loves. Nên khi thương, là thương, bỏ cuộc đời mà thương. So, I didn't find a greater love until I found my teacher. Thầy chưa gặp cái người nào mà có cái tình thương mà lớn hơn bà nội thầy, cho đến khi thầy gặp Ngài Tiến Hóa. I saw in him not the sticky love my grandmother has. Thấy trong cái ánh mắt của Ngài Tiến Hóa đó, cái tình thương nó không có bầy nhầy, tình cảm như bà nội của thầy. But it is the love that is forgiving and unconditional. Cái ánh mắt của Ngài Tiến Hóa đó, ánh mắt của một cái người mà thương, mà một cách bao dung, một cách vô điều kiện. So, I'm a very lucky guy. I have 2 great role models to follow and to learn from and to measure up to. Thành thầy nghĩ cuộc đời thầy nó may mắn dễ sợ lắm. Có được 2 cái vị làm gương để cho mình học hỏi, bà nội với vị ân sư. Okay, that's all I have for you today. Any questions or comments? Ngày nay chị muốn chia sẻ với quý vị chừng đó thôi. Có ai có thắc mắc, có ý kiến gì không? Yes? So you going back to Laguna Beach today? No way, huh? Another day or two. You still think about it. I think about it, she says. Okay. All right. Before I forget, I keep from forgetting. You should share a link for the upload of yesterday's Dharma talk with Linda. Send her an email, says this is Dharma talk. This is when I talk about that, I thought of Linda and how I remember her allow me to listen to that Herman Hesse story, Siddhartha story, when we went to San Jose 4 years ago. Okay. Tell her I say hello. Okay? All right. Does anyone have anything to share or to say today? Có ai có chuyện gì kể hay là có cái gì thắc mắc không?
Okay, then let's have a short Dharma talk this morning, and maybe take a 10-minute break, and then go back and do the lunch ceremony, and go to lunch. Enjoy the moon cakes, okay, as per the tradition. All right, thì mình ngừng lại ở đây. Trang 51, page 51, the transference. Siêu si gong tơ shu sơ bie sơ phu jie wei xiang bu yuan chen li ju zhong shen su Wang wu liang wang fu cha shi wang san xu yi de wu yi xie bu san mo san mo mo re mo Ten-minute break. Nam mô Ta chư Wan Shu Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta chư Wan Shu Sư Li Bồ Sát. Nam mô Ta chư Wan Shu sư ly Bồ Sát. Nam mô Ta chư Wan Shu